Xin chào, mình tên là Thảo Phương, mình là du học sinh đến từ Việt Nam. Mình là sinh viên năm nhất ở Royal Academy of Dance, học chương trình BA Ballet Education. Ciao, mi chiamo Anna, sono una studentessa internazionale che studia il corso di BA Ballet Education alla Royal Academy of Dance. Come with us for a tour of our student accommodation, which is really close to the RED campus. Our student accommodation has 19 floors and we are really lucky to have different areas. Yeah, for example, social and study space, a really nice cinema room and a gym. So this is my room. I know that it's a bit small, but we have the shared bathroom and also such a good view of London. Ho scelto di studiare alla Royal Academy of Dance perché penso che la sua fama sia a livello mondiale e ogni giorno studiamo sia la pratica della danza ma anche come diventare delle buone insegnanti di danza e penso che questo sia il posto perfetto per farlo. Io amo vivere a Londra, è super emozionante e pieno di opportunità, soprattutto per chi studia danza come me. Come ben sappiamo le più grandi scuole di danza si trovano qui a Londra e è pieno di opportunità per andare a vedere tanti balletti. So this is our kitchen where we can catch up, chat and cook together. Lý do mình chọn đi du học ở London là vì London là một thành phố rất là sinh động. Ở đây mình có rất là nhiều cơ hội để đi xem các vở biểu diễn ballet cũng như là các loại hình nghệ thuật khác nhau. Và điều này giúp mình rất là nhiều trong việc học chương trình cử nhân hiện tại. Ngoài ra cũng có rất là nhiều các hoạt động giải trí giúp mình thư giãn sau những ngày học ở trên trường. Nếu như bạn có cơ hội để học ở RID cũng như là tới London thì mình chỉ muốn nói là hãy tận hưởng cuộc sống sinh viên ở đây nhiều nhất có thể. Thì thật sự là ở London có rất là nhiều hoạt động thú vị mà bạn có thể tự mình tham gia hoặc là tham gia cùng với những người bạn mà bạn gặp gỡ trong khóa học.